Will the Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thỉnh Đại Đức Tạng Tình, vì thứ Pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, tình chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh tử ly khổ đạt là tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sadanto Suchedo Ye Alahodi Samyo Samputo Siye. Nam mô Tarakta Toyadara Arahade Tamye Tamboda Toa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma, in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom and thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, bai jie wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de shou zhi, yan jie ru lai zheng shi yi. Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, or Venerable Bhikshunis, or good advisors, and Mito Phật. Chư Phật Bồ Tát, thưa quý vị, chư Địa Tạng Bồ Tát, Hội Thượng Tiên Hóa, quý vị sư cô, quý vị thiện tri thức Bồ Phật. Chư Phật Bồ Tát,地藏菩萨，师父上人，各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。Okay. Today is our first day of the Amitabha recitation week, as well as the Amitabha Buddha's birthday celebration as well. Ngày hôm nay là ngày đặc biệt, là mình vừa có cái Phật thất với cùng ngày vía của ngài A Di Đà Phật luôn. So that's why we, instead of lecturing as we're supposed to, thank you, in the evening, we do have a lecture in the early afternoon. Thường đúng là một cái Phật thất như vậy thì buổi tối mới giảng kinh. Thì ngày nay ta đặc biệt là mình có cái vía A Di Đà Phật thì mình mới giảng buổi chiều. Okay. So that means that we have the evening free, is that right? Như vậy có nghĩa là lát tối mình ăn xong mình nghỉ xe hơi được hay là sao? Ai im lặng dễ sợ. Ai cũng ngủ hết rồi. No one awake here. Okay. Since it's Amitabha's thing today, any questions or comments about first of all, ngày hôm nay là cái đặc biệt có cái vía với có Phật thất đó, quý vị có ai có thắc mắc, có ý kiến gì không?
I meant to take the time today at lunch to make the announcement. Tại ngày hôm nay tính dựa cơ hội này để có vài cái báo cáo cho quý vị biết. Là lúc buổi trưa đó, thì tại vì thì giờ nó hơi eo hẹp thành nói không kịp. But the time we ran out of time. That's why we could not do it. We have come a long way since the beginning of the year. Từ đầu năm này là tới bây giờ là mình đi một quãng đường rất là xa. What do I mean by that? The 4 prior years, I only primarily taught chant. 4 năm trước tôi đi dạy thiền thôi. Năm nay mới đặc biệt là bắt đầu dạy tịnh độ. This year, particular this year, I started only teaching chant and Pure Land parallel practice. And it turns out that we ended up coming here to Rosemead. Thì năm này bộ những cái duyên đưa tới cái chùa Báo Ân này ở đây. Thành ra đầu năm rồi bây giờ cuối năm này bây giờ thường mỗi năm thì cứ mỗi năm là dời chân đi chỗ khác. Tại vì mình giảng mình đụng chạm mấy thầy mấy cô quá, thành mình ở lâu cũng không được. Typically towards each year we tend to have to move on because every time I explain lectures, truth lectures and speak Dharma, I tend to rub my colleagues off the wrong way. I make certain comments about what they do and that kind of thing and the practices. And it's kind of inappropriate to tell you the truth because I'm too young in my profession to be able to say those things. So it's kind of inappropriate. On the other hand, those are very close in my heart. So I felt that if I didn't say those things, then I would be conveying the wrong messages about the Dharma we were preaching. Ngược lại, mặc dù mình tuổi trẻ nhưng mình còn con nít, nhưng đều mình không nói mấy cái chuyện đó thì bỗng nhiên tại mình sợ xúc phạm mấy vị bề trên của mình, đàn anh của mình, thì nếu mà sợ xúc phạm thì ngược lại mình phạm cái tội là mình bỗng nhiên mình có sự hiểu lầm, gieo sự hiểu lầm cho quý vị khi mà có dạy những cái pháp mà chúng tôi đang tu. So that's why I found myself sometimes saying things that are probably offensive to my colleagues. Mà như vậy trong quá khứ luôn cứ nói pháp, giảng kinh là thường cứ đụng chạm mấy thầy mấy cô hoài. Nhất là quý Phật tử nữa, quý vị Phật tử rất là trung thành mấy thầy mấy cô, thành ra mình cái thấy nó nhục. So that but this year something wonderful happened. We decided, we got the condition ripened, so we stayed on here in this temple. Thành ra đáng lẽ năm nay thường tới mỗi năm tới cái mùa này là tôi vào thất, tôi xong rồi ra thất, xong mình trốn mình đi chỗ khác. Năm này cái duyên nó tới là năm này không vô thất nhưng đều ở lại, dừng chân lại chùa này và đóng rễ chỗ này. And this year we decided to stay here at the temple and we use this temple as our base. Và năm nay quyết định là mình dùng cái chùa Báo Ân này là cái cơ sở để mình hoạt động. So first of all, I'm grateful for all your support this year. Thành tôi phải nói lại một lần nữa là tôi muốn cảm ơn quý vị đã ủng hộ và tới chúng tôi tu hành cái năm vừa rồi at this temple ở chùa này. And I'm also very pleased to announce to you. Ngược lại với nữa, tôi muốn nói chứ rất hoan hỉ mà muốn trình lại cho quý vị biết rằng là the experiment is over. Cái mà năm nay tôi thử, cái gì tôi thử năm nay tôi thử xong rồi, tôi quyết định xong rồi. I've been talking about it, but now it's concrete.
mấy thời gian này đã nói thôi chứ còn chưa có làm. Mình nói gọi là thử thôi chứ còn bây giờ thì thiệt sự nó đang hoàn thành cái chuyện này. We know this temple here will be our base to cultivate the Pure Land Dharma. Cái chỗ này là cái căn cứ để chúng tôi tu cái pháp môn tịnh độ. The Pure Land Dharma of Mahayana, cái pháp môn tịnh độ của Đại Thừa đó. Okay. What is that Mahayana Pure Land? Cái pháp môn tịnh độ Đại Thừa là gì? Well, nó hơi dài dòng tí. Nếu muốn biết rõ thì chắc là phải mời quý vị tới sang năm 2 tuần nữa, tới Chủ nhật 2 tuần nữa thì sẽ tới bắt đầu giảng kinh A Di Đà. It's kind of a long answer. Basically, in a couple of weeks, we start lecturing on Amitabha Sutra, the small Amitabha Sutra. So we elaborate more. We have plenty of time to elaborate on our understanding of Pure Land Dharma. Thì hy vọng là năm sau mình có nhiều thời giờ hơn, nhiều cơ hội hơn để giảng, để bàn về những cái pháp môn tịnh độ mình tu. Alright. But to put it simply, what makes us different, cái mà mình khác ở cái chỗ cái trước giờ tu tịnh độ chỗ nào? It's basically the Pure Land Dharma is a dharma that people, the practitioners seek to obtain rebirth to the Western Bliss Pure Land. Cái pháp môn tịnh độ là pháp môn mà để cho những người tu có cái cơ hội đều được vãng sanh về tứ phương cực lạc. Okay, so that's what everyone practices. Ai cũng tu như vậy hết đó. Okay, the way we practice is a slight variation. Cái chúng tôi tu nó khác tí xíu. Okay. The Pure Land Dharma we're practicing is that we practice our Pure Land Dharma so that we can obtain rebirth at the end of this very lifetime. Cái pháp môn tịnh độ chúng tôi tu pháp môn này để hy vọng là cái cuối cuộc đời này nè là vãng sanh. We prefer not to wait for another lifetime. Chúng tôi không muốn bỏ mất cái cơ hội này. Okay. Personally, I will tell you that I came to the Pure Land Dharma in the roundabout way. Cá nhân tôi tới pháp môn tịnh độ là vì cuộc đi từ vòng quanh Tam Quốc. I'm a Chan practitioner. Tôi thích cái thiền. Trước giờ tôi đi tu tại tôi thích là luyện thiền với tu thiền. I left the home life because I wanted to practice Chan, not to practice Pure Land. Okay. And I love Chan. Tôi thích thiền dễ sợ lắm. But after a while I realized that Chan does not enable me to do the kind of things I can that the Pure Land Dharma door can. Cái sau một thời gian tu tôi mới thấy rằng cái pháp môn tịnh độ nó có thể giúp được nhiều người hơn là pháp môn thiền. Okay. Thành vậy tôi muốn áp dụng cái cách tu luyện về thiền và đem qua áp dụng và tu về cái tịnh độ. So I decided to apply the Chan techniques I understand, the Chan cultivation techniques, and apply to the Buddha recitation technique and see what happens. Tôi mới quyết định tôi dùng cái phương pháp mà hiểu luyện thiền nó sao áp dụng vào phương pháp niệm Phật thì nó khác chỗ nào. So after I realized I understand, I see some very interesting common grounds. Trong thời gian mới thấy là thì hai pháp môn nó rất tương tự với nhau, không có khác gì nhiều. And that's why I decided to devote the rest of my professional career as a monk on propagating the Pure Land Dharma. Thành ra tôi quyết định cái cuộc đời còn lại của tôi, cuộc đời tu hành còn lại không biết còn bao lâu nữa. Because you never know in my profession, I may have to return later when my blessings run out. Tại cái đời tu hành quý vị cũng không bao giờ có gì chắc chắn hết đó.
Khi mà phước tôi nó hết là tôi phải hoàn tục. Mà nếu mà còn làm người tu hành thì tôi sẽ quyết định sẽ quảng bá cái pháp môn tịnh độ. So I decided as long as I'm a monk, hopefully the rest of my life, I will propagate the Pure Land Dharma as one of my life work. Thành ra tôi hy vọng nếu tôi còn làm thầy, làm người tu sĩ, tôi sẽ truyền bá cái pháp môn tịnh độ này là một cái công việc mà cái bổn phận của người tu sĩ của tôi, cái việc làm của tôi trong cuộc đời tu hành này. Okay. Questions, comments? Okay. Now, I came to Pure Land Dharma and I realized that the Pure Land Dharma represents my best chance to obtain liberation. Lý do sao? Tại vì sao tôi chọn pháp môn tịnh độ? Tại vì cá nhân tôi thích thiền, tôi mê thiền, nhưng đều tôi mới hiểu. Sau thời gian tôi mới hiểu rằng cái pháp môn tịnh độ là pháp môn nó cho phép tôi đắc cái giải thoát sớm nhất mà dễ nhất. I realize that the Pure Land Dharma door enables me to obtain liberation better chances, as well as quicker than a Chan Dharma door. And that goes for most people that I encounter. Cái đó phải riêng cá nhân tôi mới thấy cái đó là một cái hoàn cảnh hình như tất cả mọi người tôi gặp. Cái pháp môn tịnh độ nó rất có lợi để giúp cho mình đắc được cái giải thoát. Okay? And on top of it, the reason I want to I made a vow to obtain rebirth at the end of this very lifetime. Cái lý do hơn nữa là tôi muốn lập cái nguyện để cuối cuộc đời này tôi muốn được vãng sanh là tại vì sao? Tại vì nó nếu mà vãng sanh được là mình phải lo chuyện luân hồi nữa. Because the reason I hope to be able to obtain rebirth at the end of my life here is because I'm afraid of revolving the wheel. Nói thật cái vị tôi sợ luân hồi nữa. Cái luân hồi đó, mình không biết mình sẽ đi tới đâu hết. Mình hoàn toàn không có tự chủ. Because when you revolve in the wheel, you have absolutely no control whatsoever. I give you an example. Cho một cái ví dụ. Let's say that you practice. I have a couple of nuns here from Vietnam. Tôi có trong ngày hôm nay có một vài sư cô đã từ Việt Nam tới đây tu. Thì họ tu là họ gặp nhiều thầy bên Việt Nam rất giỏi. They met with a lot of very competent Vietnamese monks. Okay, and they have some significant accomplishments. Mấy cái thầy của mấy sư cô này họ trình độ họ cao lắm. Okay. And even if I look at them, tôi mới nhìn nhìn cái hoàn cảnh của những cái vị thầy, mấy sư cô này. And even if they reach arhatship, ngay họ có được tứ quả A La Hán đi nữa. Even if they reach fourth stage arhatship, okay, they still stuck. Tứ quả A La Hán vẫn bị kẹt như thế. Okay. Mỗi khi mà người A La Hán mà đổi thân một cái là phải lại bắt đầu lại từ đầu. Every time an arhat changes his or her body, he has to start from square one again. So even the arhats are in control of their death. Mặc dù người A La Hán, người tứ quả A La Hán có tự chủ được cái chết, but they have no control over their ultimate liberation. Họ có tự chủ được cái chết. Người ta thích nói như vậy. Mấy người A La Hán ta nghĩ là họ có tự chủ được cái chết, nhưng điều họ không có được cái tự chủ được cái giác ngộ của họ. Cái pháp người A La Hán tu, người ta tu để được cái tự chủ cái chết. Mấy cái tự chủ đó
vì họ thiếu cái tự chủ của cái giác ngộ. So this is where the Arhat Dharma falls short. That is, they have control over their death, they have control over in some cases their birth, but they fail to have any control over their enlightenment. They have zero control over it. Whereas if you were to obtain rebirth in the Pure Land, ngược lại nếu quý vị mà được vãng sanh vào cái tịnh độ một cái, là quý vị có được tự chủ về cái giác ngộ của quý vị. As soon you get reborn in the Pure Land, you have control over your enlightenment, your final liberation. So this is why, let's say you compare, let's say an Arhat Dharma, Hinayana Dharma versus Pure Land Dharma, and the Pure Land Dharma is far superior. Nếu mà so sánh với pháp môn tịnh độ, hay là pháp môn bên nguyên thủy hay là bên nhị thừa đó, thì pháp môn tịnh độ mình hay hơn nhiều. Okay, questions, comments? Okay, as you notice, I just criticize the Venerable Bhikshuni's teachers. Chắc quý vị không để ý, nếu quý vị thấy là tôi mới chỉ trích mấy cái sư phụ của mấy sư cô này. Bởi cái miệng khổ, tôi là mỗi ngày giảng pháp là cứ nó tạo khổ nghiệp không à. So every time I seek Dharma, I create mouth karma, I guess. It's funny, huh? To you, yeah. Okay, so what I'm saying is that, let me elaborate a little bit more for you, nói rõ hơn quý vị cho quý vị thấy như thế. Muốn mà đắc được tứ quả A-la-hán rất là khó. For you, in a lifetime, to attain four stage arhatship is very, very difficult. How do I know? Làm sao tôi biết được? Some of you might wonder, làm sao con nhóc này nó biết được cái tứ quả A-la-hán mà khó như vậy? Because I'm told, tại vì có người nói tôi. Tôi đang tu á, when I was practicing, and one day I had a visitor, hồi đó đang tu ở nhà mình, cái bụng như ngày cái con một người quen tới thăm, người tăng tới thăm, người cao tăng tới thăm. But one day I had a high level sangha come to me and look at me and said, cái ông cao tăng ông nhìn tôi ông cười khà, ông nói này, tứ quả A-la-hán khó lắm em ơi. He said, four stage arhatship is extremely difficult, you know that? And then he disappeared. Hồi đó ông nói một câu xong, ông nói là tứ quả A-la-hán khó lắm nghe em. Ông bỏ ông đi mất. Ông cười khà ông đi mất. So that's his way of encouraging me in my cultivation. Hồi đó ông nhìn lại thấy ông thương mình, ông tới ông khích mình. Ông khích nói khó lắm mà bỏ cuộc đi em, bỏ cuộc đi. Mà ông không bao giờ ông xào được hết. So I trusted him. I mean, he never lied to me before. So anyway, so getting to fourth stage arhatship is very, very difficult. Thì nói nó tóm lại, đắc được tứ quả A-la-hán rất là khó. Bỏ cuộc đời chưa chắc đã đắc được tứ quả A-la-hán. I tell you flat out, for most of us, the overwhelming majority of us, you cultivate your entire life, go all out, leave the home life, and devote your full time, 30 years, 50 years, 60 years, 70 years to cultivate. Chances are that you still can't make it to fourth stage arhatship. Tu cuộc đời như vậy luôn, chưa chắc đắc được tứ quả A-la-hán. So if you spend the same amount of time in cultivation, nếu quý vị bỏ cái sức đó, dốc sức đó mà tu để đắc được tứ quả A-la-hán, mà ngược lại quý vị dùng cái sức đó mà tu pháp môn tịnh độ, guess what happens? If you, instead of channeling all your efforts and energy and cultivating the Arhat Dharma, so that you hope to attain a fourth stage arhatship this lifetime, you use all that work, all the efforts, and cultivate a Pure Land Dharma, guess what happens to you?
You will get reborn. I will tell you that. Chances are that you will be in control of your rebirth. Ông trả lời là chắc sẽ được vãng sanh. Tôi nói cho rõ hơn, không phải được vãng sanh. Nếu quý vị tu sức như vậy, tôi nói là có cái cơ hội rất cao là quý vị đắc được cái tự chủ của cái vãng sanh của mình. Yes, question. Cho câu hỏi này. Hỏi không trả lời, hỏi khó quá. She asked a too tough of a question. And sometimes I get lazy during the day. There I have my moments of laziness, so I don't feel like explaining too much. The question is the path to obtain rebirth and the path to fourth stage arhatship, is that the same? Is that the path of the unmoving mind? Sư cô hỏi là cái con đường đi á, tại sư cô này cô nói vắn tắt thôi để nói cho rõ, tại quý vị nghe cái câu hỏi không hiểu cái ý của cô này, tại cái ô này cái quan điểm cô này khác quan điểm quý vị. Qua quan điểm của sư cô nói là nếu mình tu mà con đường mình cố gắng vãng sanh đó, dốc sức mà tu vãng sanh đó, thì con đường đó mình đắc được cái tự chủ vãng sanh đó. Cái con đường mà đắc tới tứ quả La Hán á, nó phải qua cái giai đoạn tên là bất động tâm, có nghĩa là cái tâm nó không động. Hay là không? I don't know, tôi không biết. Tôi đâu có dạy vậy. Nếu mà tôi nói biết thì có nghĩa tôi biết hai đường hả? Tôi đâu có biết đâu, tôi biết con đường rồi. Đường kia tôi đâu thèm biết làm chi. I say I don't know. Why is that? Because if I say I know, then I would claim I know how to get the fourth stage arhatship. Then I would be admitting that I know how to get there. I don't know how to get there. I just know how to work on obtaining rebirth. That's of interest to me. I don't care for the other route. I don't care. Okay. So nghe không? Đừng bắt chẹt tôi mà tôi ngộ đi, tôi nói bậy nó một chuyện tôi, chứ còn dù tôi nói bậy nó là tôi nói là nó bậy, nó bạn nghĩ là tôi biết tới làm tứ quả La Hán, tôi tư cách chỉ mới biết tứ quả La Hán. Tôi chỉ biết tôi thì ra tôi muốn cái tứ quả La Hán, tôi không thích cái tứ quả La Hán, tôi thích cái vãng sanh hơn. Ok, thành ra trả lời không được. Sư cô có nhiều cái mà cái gọi là cái sợ tri chướng nhiều lắm. Mấy cái đó nó không quan trọng, không cần biết. I'm telling her that she has a lot of in our professional jargons called the obstruction of what is known, because her teacher taught her a lot about these concepts. Lý do tại thầy sư cô cưng, sư cô có dạy sư cô mấy cái này nhiều quá đấy. Thành ra biết không lời. Tại sao vậy? I'm telling her I don't want to teach her about these things because to me knowing about these things is not beneficial. 不动心. That's what she's asking about. Okay. And I'm telling her that there's no need to know about these things here, because even if you know about it, what does it mean? Quý vị nghe cho kỹ này. Cái này cái tế nhị quý vị phải cẩn thận. You have to be careful about this subtlety here. Okay. If you know about this unmoving mind, okay, your mind will move. Sư cô, quý vị mà biết về cái bất động tâm này, cái tâm quý vị sẽ động.
Does it make sense to you, Janice? So why do you need to know? Because knowing about it, your mind will move. That's why I don't teach about it. Rồi nghe có hiểu không? Nếu sư cô biết về cái bất động tâm, cái tâm sư cô sẽ động. Thì tôi đâu có dạy để làm tâm sư cô động chứ. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Yes. Ka-ching, you hit the jackpot. Cô hỏi là trời, bạn sanh đâu phải là dễ vậy thầy. To tell you the truth. To tell you the truth. It's not easier than obtaining fourth stage arhatship. It isn't. Tôi trả lời cô biết á, thiệt ra cái vãng sanh không có dễ hơn được đắc tứ quả. But that's because of the arhatship, the way they cultivate, they use brute force. Lý do nó không có dễ hơn là tại vì nếu như tu theo cái đường pháp và phương pháp bên cái đường A La Hán thì họ dùng sức nhiều quá, họ phí sức quá. It's not smart. You take that path of brute force and going all out and obtaining control yourself of your destiny. It requires a lot of energy, a lot of strength. Okay, and it's not very smart. The Arhat rely on themselves. The Pure Land, we don't rely on ourselves. We rely on external help. Okay. Thành cái hai pháp môn nó khác nhau. Bên A La Hán, bên Nguyên Thủy, bên Nhị Thừa thì họ tự lực. Okay. They rely on their own strength, on their own abilities. In the Pure Land Dharma, we rely on the Bodhisattva's help. Cái bí mật của bên Tịnh Độ là mình dựa vào cái sự giúp đỡ của Phật với Bồ Tát. See the difference? So that's you cannot really compare them. I say it's not easier because it's very difficult for you to believe in the Pure Land Dharma door and then be able to enlist the Buddhas and Bodhisattvas' help. That's why it's even more difficult than obtaining fourth stage arhatship. But it does not mean it's impossible. Okay, tôi giảng cho rõ rằng nếu mà theo cái pháp môn tự lực á, như hàng bên thuyền á, là bên A La Hán quả như vậy á, thì họ phải dùng tự lực đấy, họ dùng sức đấy, họ tu đấy. Okay? Họ tu như vậy là khó khăn dễ sợ. Ngược lại bên Tịnh Độ của mình á, thì mình tu á, mình vãng sanh mình dựa vào cái thần lực của Phật với Bồ Tát. Thành không có nghĩa là mình dễ hơn nha. Mình khó hơn bên A La Hán là tại vì mình khó mà gặp được cái pháp môn Tịnh Độ lắm. Okay. Khó hơn nữa là gặp được Phật Bồ Tát để mà giúp. Thành cái này là cái ví dụ tôi dùng ông thân của tôi, thầy Hằng Hiển đó, là gặp được pháp Tịnh Độ đâu có được Bồ Tát Phật giúp đâu, thành đâu vãng sanh được đâu. Gặp ngay ông Tổ đó, ông Tiến Hóa đó, đâu vãng sanh được đâu. Nó khó vậy. So I use the example. So I say, if you in the Pure Land Dharma door, first of all, it's very difficult for you to encounter the Pure Land Dharma door.
Even if you encounter Pure Land Dharma door, you need the next step. You also need to be able to enlist the Buddhas and Bodhisattvas' help to obtain rebirth. That's as an expedient. Okay, it's not that easy. Okay, case in point, my late father, he met with the Pure Land Dharma door, all the Vietnamese, all the Asians, they proclaim to be Pure Land practitioners. And he's a professional left home Pure Land practitioner, he claims. Okay, and he studied under a patriarch. Ông Hằng Hiển là vừa gọi là tu tịnh độ, mà còn được là đệ tử xuất gia chân truyền của ngài Tiến Hóa nữa, một cái vị tổ sư Tịnh Độ Tông nữa. Ông Tiến Hóa cũng là Tịnh Độ Tông nữa. Ông nói thôi, ông cũng là Tịnh Độ Tông nữa. Okay, so he is a disciple of Master Shen Hoa, who's also not having to claim to name himself. He's actually a Pure Land patriarch as well. Okay, and yet my father didn't get reborn to the Western Bliss Pure Land. But you see, so that's why it's not easy. Okay. But it can be easy if you have enough blessings to draw upon external help from the Bodhisattvas and the Buddhas, then you obtain rebirth. You don't have to work as hard as the Arhats. But you have your blessings, are tremendous blessings for that to happen. Does it answer your question? The difficulty is in the self-help of the Arhat or the Chan school. Okay? If you choose to dwell the self-help, whereas you go to Pure Land where you dwell, you cultivate more on the external help, the blessings you get the external help, mind you. You understand the difference in the methodologies. Nói chỉ bị rõ ràng, phải hiểu rõ cái này, phải bị tu, phải hiểu rõ cái phương pháp rõ ràng cái này nè. Bên Nguyên Thủy, bên Nhị Thừa, bên Thiền Tông là họ tu vào tự lực, có nghĩa là họ dùng cái sức của họ, tu họ để họ được cái giải thoát. Hiểu chưa? Họ dùng hết sức của họ, mà cái phước họ là dồn vào cái phía là tự lực để mà giải thoát. Let me restate it in English for you so that Amy, you can translate to her to clearly. Okay, the most important thing you need to understand about the two vehicle and the Arhat and the Chan school is that they depend on their own self-help power. Okay, they devote all their blessings, all their efforts in obtaining their own liberation through your own strength. Thành bên kia là họ tự lượng cái sức của họ, tự dựa vào cái sức của họ để họ tu hành, để họ đắc được cái giải thoát của họ. Nghe rõ chưa? Ngược lại bên tịnh độ của mình á, mình có hai đường luôn. Whereas in the Pure Land we have two paths. If you have prior cultivation like an Arhat, cultivation, have that kind of blessing to cultivate like an Arhat, then you can obtain self-help. You can rely on your self-help to ensure your own rebirth at the end of at this lifetime. Okay. Ngược lại, cái bên tịnh độ có đi đường hai được. Chẳng hạn như cái vị tu tịnh độ mà cái vị có đủ phước, có đủ sức tu như bên để đạt đắc quả A-la-hán bên kia, dùng cái sức đó tu bên tịnh độ thì mình sẽ đắc được cái tự chủ về cái bản sanh của mình. Okay? And parallelly, if you do not have the blessings or the ability to cultivate the vigor and the ability and samadhi power to cultivate like an Arhat, then you can choose to cultivate the blessings. Bên cái tịnh độ mình có cái con đường thứ nhì,
Là trường hợp quý vị nghĩ quý vị không đủ sức tu nhưng để thành người như mấy người A-la-hán ở bên Thiền tông chẳng hạn, thì có thể quý vị có thể tu được cái đường phước. So in Pure Land, the second route is that since if you suspect you do not have the ability or the blessings to cultivate like the arhats or the chant school, then you can diversify yourself and investigate in cultivating the blessings for rebirth. You cultivate, you plant the blessings so that you obtain the help from the bodhisattvas and the Buddhas when you die. So what kind are you, first of all? Are you an arhat route or are you the wimpy route? You prefer the wimpy route. You mean you prefer, not try. Let's start with the wimpy route. Cô hỏi vậy chứ vậy con đường mà trồng phước để giúp được vãng sanh thì làm sao trồng phước đó? Tôi hỏi ngược lại, vậy là cô nghĩ là cô tại cô thích, cô nghĩ không đủ sức tu đường A Hán là sao? Cô nói tôi muốn thử đường kia trước. Tôi nói muốn thích cái con đường hèn hay là thích con đường anh hùng của A La Hán? Cô nói mình thử đường hèn trước. Khoan hỏi đó bác hỏi gì? Hỏi. Nếu như thầy nói sư ông thương quá, thầy cũng chưa được chạm sanh. Hai vị nhà tu rất là cao siêu mà cũng chưa được chạm sanh. Với cái tụi con làm sao mà được chạm sanh? Thì bác vô ích rồi, bác sanh gì nữa, bác thôi đi về nhà cho rồi chứ bác sanh gì nữa. Bác là vô ích rồi, không có hy vọng gì hết á, vô ích. She says, you just said that your father, the late Master Heng Xian and Master Xuan Hoa did not obtain rebirth, and they cultivate, they work so hard, they cultivate so hard. They don't get a chance to go for rebirth. How can I get a chance for rebirth? I said, you're right. You have no chance whatsoever. Forget it. Go home. Hai nó khác nhau. Let me explain to her first. Again, I go back to yours is a long question. I don't know how to answer your question. That's why I'm trying to answer around it. And maybe you forget about it. Hỏi khó, tôi trả lời không được. Tôi vậy rồi, thì chạy con quanh lắc này hết thì giờ của mình xin lỗi, mình nói bữa khác vậy. Bác phải nghe cho kỹ. Tại vì tôi nói tiếng Việt nó còn lòng cộng lắm, thành bác nghe không rõ. Tôi nói ông Tiên Hóa là tôi không nói là ông không được vãng sanh, tôi chỉ nói ông Hằng Hiển không được vãng sanh thôi. Nghe rõ không? Đúng không? Chứ sao tôi dám đụng Tiên Hóa được? Ông Tiên Hóa thầy tôi dám đụng không? Tôi đụng người khác đụng thầy tôi vừa thôi, tôi có dạy vậy. Tôi đụng thầy tôi đoạn ngay lập tức. So I said you have to be careful. Maybe it's my Vietnamese or whatever, but I did not say that Master Xuan Hoa could not obtain rebirth. I only said that Master Heng Xian, my late father, did not obtain rebirth. That's all I said. I wouldn't dare touch my own teacher because he's my teacher. If I touch him or badmouth or slander him, I fall. I would never do that. Okay. Chuyện thứ nhất, chuyện gì á? Bác biết không, làm sao bác từ cái quyết định là thầy Hằng Hiển thầy tu gắt gao được? Nói phải có bằng cớ chứ, đúng không? Sao bác biết? Ai nói bác là ông tu gắt gao?
The second thing I pointed out to her is that who told her that the late Master Heng Xian was a very vigorous cultivator? Who said so? What proof do you have? Never said so. I wouldn't dare touch my late father. Being inferior is one of those labels you try to not to have it put on your back. Yeah. Anyway, sao bác biết được? Đừng nghe đừng nghĩ tầm bậy, đó là vọng tưởng, không có căn cứ gì hết. Thành khó nói lắm. Ok, được chưa? Nếu mà thiệt sự mới như vậy, nếu mình tu cắt gao mà tôi không được vãng sanh thì mình sao mình có cơ hội được? Vô ích, tu làm gì? Tôi nói bác, nếu mà thiệt sự nó như vậy thì bác đi về nhà chứ, phí thì giờ làm gì? Đi về chơi đi, đi ra đi về rồi vui chơi, cuộc đời nó có ý nghĩa chứ ngồi đây làm phí thì giờ làm gì? Đúng không? Có lợi mới ngồi chứ còn không lợi thôi đi phí thì giờ bác làm cái gì? So that's why I told her to go home is hopeless, because if that's the case, if you work very hard in the Pure Land and you don't obtain rebirth and you have all these 80 conditions, then you're wasting your time. There's no chance for you whatsoever. That's why I told her if that's true, her assumptions are true, then the Pure Land Dharma door is hopeless. There's no chance for anyone. That's why I told her that she should go home, not waste her time. I wouldn't want to waste your time. I wouldn't want to waste her time. Okay. Thành ra cái câu hỏi là có cái đường mà mình trồng cái phước là cái đồng phước vãng sanh cách nào. So it goes back. Bây giờ trở lại trả lời cô kia đó, cô đó bác cái bây giờ trả lời giống nhau đó. Okay. So let's go back to the question earlier. How do you plant blessings to obtain help for rebirth? Easy? Ông nói dễ lắm. Giúp người khác vãng sanh. Where did you learn that from, Randy? That's ingenious. Ông học cái pháp này ở người ở đâu mà hay dữ vậy? Hả? Wait. I'm not to try putting words in your mouth. Where did you learn this ingenious dharma from, huh, Randy? Danny. Ông nói là ông học cái pháp hay là ông Danny đó. Okay, Danny, where did you learn this ingenious dharma from? And Jimmy, don't point to Jimmy now. Does it make sense to you? Does it make sense to you? Does it make sense? Of course not. Nghe có đúng, nghe có hiểu không? Clear không? Clear không? What is blessings? Phước là cái gì? No. What's the use of blessings? Yes. Why do you need blessings? Mình cần phước để làm gì? That's right. Precisely. That's why we need blessings. Cái phước để làm gì? Phước để nó mở cửa cho mình. Remember, ultimately is that the Pure Land Dharma door is such that if you have blessings to be helped when you need it to obtain rebirth, isn't that correct? That's the nature of that Dharma door. Isn't that right? You want to create blessings so that you obtain health when you have a chance for rebirth. Correct. Okay. Mình hiểu cái pháp, bên cái pháp tịnh độ là mình trồng cái phước để mình được giúp vãng sanh khi mình đúng lúc.
Is it clear? These are subtleties about Pure Land Dharma door you need to understand. Okay? This is why I find myself explaining all these things when I know that a lot of people like in the audience been Pure Land practitioners for 20 years, 30 years and they still don't understand these subtleties. Tôi biết có những người tu pháp môn tịnh độ đó 10 năm, 20 năm, 30 năm rồi vẫn chưa hiểu mấy cái tế nhị của pháp môn tịnh độ đó. Okay. So for you to accrue blessings to receive help, then all you have to do is help others obtain rebirth at the right time. So that when your time comes, then you have those blessings that will mature, hopefully. Does it make sense? So are you actually saying that, you know how when people pass away, like people can each other from the bed? Yeah. So you're asking me to, so when I pass away, people will gather around my bed to do the same thing? Sure, why not? But not just any type of people. I'm only interested in the people who can help you obtain rebirth to gather around your bed. I don't care for the people who only makes a lot of noise and burn a lot of incense and can't do much for you. Am I making sense to you? You have to be very clear in your head. Okay. Nghe có hiểu không? Hiểu. Ta không hiểu không? Nè, tôi nói cho rõ ràng. Khi cô nó câu hỏi, tường tận nó câu hỏi vậy chứ như vậy là nhưng sao mà cái trồng phước sao mà nó là sao? Phước có nghĩa là như vậy nè. Mình giúp khi mà người ta mà cái cơ hội người ta được vãng sanh, giúp người ta được vãng sanh thì trong tương lai khi tới lúc mà mình có cái dịp vãng sanh sẽ có được người khác giúp. Pháp nó dạng gì như vậy? Cô hỏi ngược lại câu hỏi là nếu như vậy là vừa giờ ông thầy bắt tôi là làm như người thân khác là mỗi lần có người chết là tôi tới xung quanh người ta tôi tụng tôi hát tôi la hét tôi gào thét này nọ để giúp người ta vãng sanh. Nói không, tôi không nói về cái chuyện đó. Tôi nói là lúc mà cô mà chết á thì tôi hy vọng là cô đủ phước để những cái người mà tới giúp cô đó người có đủ sức để mà giúp cô vãng sanh được. Chứ tôi không nói là cô muốn trồng cái phước mà để lúc mà cô chết là có một nhóm người đầu trọc như tôi tới rồi la hét tùm lum tà la rồi đánh chuông đánh kèn thổi kèn rồi đánh trống rồi này nọ xong đi về rồi cô cũng chả được giúp gì hết á. Cái đó có là phước đó chả có lợi hết. Vậy kia nghe rõ ràng không? Cái gì khó đâu. Sao tôi hương thế vậy mà thế bạn sanh dễ sợ không? Dễ. Dễ không? So easy it is. See? Rebirth Dharma very easy. Nothing to it. Yeah. Yeah, so you say that you're teaching that the way to plant blessing is to help others obtain rebirth. But what if you don't have the ability to do that? You don't have enough blessing to do that. Thì mình tu pháp A-la-hán. Then you go to the Arhat Dharma. Easy. Chưa chắc được. Thì tại mình không đủ phước tu vãng sanh thì mình tu A-la-hán, tôi đâu có nói là phải A-la-hán đó. Thì nếu sư cô nói mà cô không đủ sức đủ phước để mà tu bên vãng sanh thì tôi nói có pháp môn khác là pháp môn A-la-hán đó, tu sao đâu.
Thì chừng nào mình có cái cơ hội mình giúp thôi, sao có đủ thứ sao mình biết được. Khi nào mình, cái pháp là khi nào có cơ hội mà người ta có cơ hội mà có thể vãng sanh được, mình giúp được thì mình giúp thôi, mình giúp được thì mình giúp được thôi. Sao nếu mình có sức thì sao giúp được? So she pursued me. She said, "These nuns, I mean, they don't give up easily." Huh. She has another. The other short one has a question. I said no. One question. Mỗi có là một câu hỏi thôi. Hỏi khó quá, tôi trả lời mệt tôi, hết hơi tôi. I said, for these nuns, one question per session. That's it, because the question is too hard. So I said the other one said, the tall one said, what if I don't have enough blessings to help others obtain rebirth? I said, you don't help. Isn't it also at the same time we have to make progress, make our own improvement? Because I can relate to what she said. What happens when you don't have those people to help them to deliver? Then what do? How do you accumulate blessings? Not everybody gets the opportunity. That's right. Not everybody. That's true. So where does it come from? That's a very good question, by the way. But haven't you exceeded your quota as well? No? Who decides that? I decide that. Nghẹn họng, nói cũng cứng họng luôn. You guys are too much. It's a good thing I'm a wimp. Otherwise, I would have stood up and left a long time ago. Nếu tôi mà cứng rắn, tôi mà gọi là có tự chủ, tôi gọi là có cái phong cách là tôi đứng vậy, tôi bỏ đi rồi. Tại tôi hèn, tôi không dám bỏ đi. Nó ngồi thì chịu trận sao bây giờ? I don't know how to answer. Someone help me. That's too hard. Help them find the person who has the ability to help. No, her question is very good. His question is very good though, because you guys don't. She points out another subtle thing that you guys don't realize. I've been watching this, and I don't. It's not much. It's not much. Unless you understand, it's not much you can do. Even Randy doesn't get it. You do? Explain that to me. Her question about how to get this blessing. Yeah. How? There's a subtlety here that she points out that you guys don't catch. None of these guys get it. There's a lot of opportunities. It's a catch-22. Her question is a catch-22. There's a lot of opportunities to create blessings. We just, because our mindset is like we don't want to do that kind of job, do that. And to us, it doesn't make sense. We're the people, so we pass up, we lose it. It's like it's always there, the opportunity, but we don't see it that way. Wrong. Okay. Ông này cũng nói là tại người ta thấy cái tâm người ta không chịu đi trồng phước, tôi nghĩ ta tự mãn, ta tự chủ được tăng chịu trồng phước, tôi nói trật, không phải. Cái câu này, cái câu hỏi cô này, cái ý cô này hóc búa dễ sợ lắm. Don't think that because she looks young and sort of confused that her question is stupid. It's a very dangerous question. A very, very, very profound question. Oh, she's a gỗ, no wonder. Cái câu hỏi nó ác ôn lắm á. Nó đừng tưởng là lâu tới một lần tưởng nó dốt đâu. Nó là đời quả đó. Quả là đệ tưởng tiến hóa đó. Mặc dù nó hơi thấp một tí nhưng đều nó dữ lắm. Okay, anyone wants to help me? Có ai giúp tôi được không?
Of course. Okay. Here's what she's saying. Let me see if I understand your question. Okay. Repeat your question for me, just to make sure I understand it. So I wanted to know what are the different ways to obtain those blessings. How do we get those blessings? You must have to hear about them first. Ngoài làm sao mà đắc được mấy cái phước mà được giúp khi mà được vào lúc bạn sanh khi mình lúc mình cần. Muốn được hả? Phải nghe biết cái đó rồi mới trồng được. Không biết không nghe được sao mà trồng được? Hả? Không biết sao mà trồng được? Hả? Trước khi tôi giảng này quý vị có biết cái đó không? Không biết sao trồng được? Hả? You must hear about it first before you consider planting it. Not stupid, is it? Not a stupid question. Does it make sense? So the question should be, how do I hear about it? Am I correct? Tại vấn đề làm sao mình nghe được mấy cái đó nhé. Okay. All right. Good question. Not bad for a novice. Yes. But no more. Okay. I decide that now. From now on, I decide that. Before I didn't know, I let you decide. Now that I know, I decide. Hồi nói cô nó hỏi hóc búa nhiều quá, hỏi nhiều quá sao tôi ra lời nổi. Tôi nói tôi nói là một người một hỏi tôi hóc búa hỏi một ngày hoặc một lần thôi, hỏi một câu thôi. Mà hỏi khó quá là tôi không được hỏi câu thứ nhì. Cô nói không có, cái đó là tôi quyết định là có quyền hỏi câu thứ nhì. Cô nói ok, lần trước tôi chưa biết cô, nhưng bây giờ tôi biết cô hỏi cái gì câu thứ nhì khó hơn nữa, nên bây giờ tôi quyết định là cô không được hỏi câu thứ ba nữa. Xong chuyện. See, that's how I solve my problems. Very easy. It's no more questions. That's what it means. Only easy ones. No more hard ones. If you give me a hard one, I throw it back at you, say no more. Yes, question. Okay, no, just wait a little bit. Let me cool down a little bit because I'm still overheating from my all the strain you put me through. Okay, let me cool down a little bit. Hỏi tiếp dồn dốc nói để cho nghỉ một tí, tay đang nóng, máy tay đang nóng mà để tay nguội xuống đi, tay mới chịu nổi. Cái xe hơi tay ngừng lại nó không như con thầy nữa. I'm even cars need to stop and slow down. I have no radiator. You see radiator here? Huh? Okay. Yes, Janice. Oops. Okay. It's both. Yes. It is a type of fun now. Yeah, he knows about it very well. So do I. It's an affliction, honey. So what phạm mệnh? Ngũ hộ phạm mệnh. Okay. The wu of phạm mệnh and eating? Or the affliction? Which one?
You mentioned 3 now. And the Wu Wo environment. How they connected? Good question. But you exceeded your quota. Is there a question about eating yet it's not eating back for those archives who eats but it's not really eating? Not quite. I know where you're going, but that's not her interest. Okay, because she's no arhat, so it's a valid point, but then it's not pertinent to her needs. Yeah. Okay, anyone else? Any other questions? Okay, can I move on? Mình phải trở lại cái gì mà dễ dễ chứ còn ngày mình bị sa lầy. Okay, basically, Janice, the Wu Wo and the eating as an affliction is a way of cultivation. And someday you will understand. How do you understand it? Because now you realize that eating is an affliction. You look at the affliction until you see there's no self in there. Then you will overcome your affliction. Tôi trả lời cô một trò nói là trời sao cái này giảng tiếng Việt chết tôi nữa, sao tôi dịch ra tiếng Việt được nè. I don't know how to translate this. Maybe Kim will have to translate it for me. She did a good job today. But that's also beyond Kim's stuff as well. Let me see. Cái này, cô Kim mà sợ hỏi phần dịch này sợ không dám. Tôi thử nha. Cái câu cô trả lời câu này tôi nói là từ cô sẽ hiểu trong tương lai cô sẽ hiểu cái đó là từ sẽ hiểu là cái ăn với cái phiền não, cái ăn đó với cái vô ngã nó liên quan với nhau. Tại sao như vậy? Tại ngày hôm nay cô biết rằng cái ăn đó là cái phiền não, rồi cái phiền não phải nhìn vào cái phiền não, nhìn vào cái phiền não mà đủ lâu á thì ngày đó mình sẽ thấy được cái vô ngã. Ngon ha. Mình trả lời trong ngon thôi chứ còn không có ý nghĩa gì hết đó. I said, doesn't it sound good? It sounds really good, but it didn't do anything. Okay, anyone else? Any other question? Very good. Patience. You have to be patient. That's what I meant. The radio thing is a patience. When it overheats, you wait. That's why you young people don't understand the patience dharma. I want to know now. Okay. When I'm overheated, I can't give the answer anyway. So what's the point? Might as well wait until I cool down. Right? That's patience. Quyết định sao?
Anyway, we're getting so far away where I was planning going. Okay, anyway, so I say, okay, I was saying about making an announcement. I got sidetracked. Your question got sidetracked me big time. Ngày nay hỏi như mấy cái hóc búa này, lúc cái đầu nó tối ngay lập tức cái mắt nó nổi đom đóm. Mình tính nói những cái biết. So the objective of our Pure Land Dharma is to try to obtain, to cultivate so that we get reborn at the end of our lifetime. Cái mục tiêu, mục đích của chúng tôi khi mà tu tịnh độ chùa này là muốn, hy vọng rằng dốc hết sức để mà được vãng sanh sau cuộc đời này. Cái đó là cái mục đích chính cuộc tu hành chúng tôi. So the primary goal for our cultivation, our Pure Land Dharma door is to try to obtain rebirth at this very end of our life. Very high priority. Okay. Questions? Ai thắc mắc gì không? That's what we do. Chúng tôi phải sư cô có hiểu như vậy, sư cô đồng ý như vậy không? Hay là sư cô có mấy cái mộng vẫn mộng ra xây chùa rồi xây một đống chùa xong một 10 vạn đệ tử kiểu như vậy hả? So I'm asking them because I'm asking these. Oh, by the way, it's official now. These the tall and the short ones are officially in our residence here, the temple. They decided to cultivate here, the Pure Land Dharma door here. Để chính thức báo cáo với quý vị biết là hai sư cô đã hoan hỷ, đã chấp nhận ở lại đây tu pháp môn tịnh độ chung với chúng tôi. Rằng cái chuyện điều rất là vui. Tôi rất vui mừng. Okay. Tại vì hai cái cô trong cao cô, một cao một cô thấp vậy chứ mấy cô này là cái quen cái thói là khuấy nước, chọc trời khuấy nước chứ không phải ngồi im chỗ được đâu. I'm saying it's a very unusual thing because these two nuns they are not the kind who are, they are the restless kind. They are they want to have their own temples and they have their own followers and stuff like that. So for them to abandon everything and cultivate is very unusual. Okay. So I'm not sure how much we have to offer. Cho nên thiệt không biết mà có gì mà hấp dẫn để mà giữ gót được hai cái cô này không, nhưng đều nghĩ chắc là chừng nào họ chán họ bỏ đi. So I imagine that if we have not a whole lot to offer, that they just leave. It's an open door policy we have. They're not in chains or anything. Ở đây chuyện mình là tu, muốn tu là tu, còn muốn đi là đi, đó dễ làm, không có xiềng xích gì ai hết. Okay. So Tan hỏi sư cô, that's why I'm asking both of them. Is you clear about the objective? Cái vị có đồng ý là cái mục tiêu mình là của hy vọng cuộc đời mình là mình hỏi ba quý vị luôn. Cuối đời là mình muốn khi mình chết mình hy vọng được vãng sanh ngay lập tức không có đọa luân hồi nữa, không thèm A La Hán, không thèm khi mốc A La Hán, chê A La Hán, không thèm tứ quả. Sao quý vị nghĩ sao? Mấy sư cô, tôi hỏi mấy sư cô tôi mà quý vị là tới chơi cho vui vậy thôi chứ còn sư cô nghĩ sao? Sư cô thần lượng sao? Sư cô nghĩ sao? Muốn vãng sanh không? Hay là muốn đi lên tiên chơi? Hỏi gì?
Thì trong cái phước đó, trong phước. Không, 10 vàng chứ không phải 10.000. Cô, tôi nhìn cho cô đôi nghĩ nhỏ như vậy. 10.000 ít quá. Sư cô nghĩ sư cô đừng làm gì ở đấy. Sư cô nghĩ sư cô đừng làm gì ở đây. Thì sư cô nghĩ sư cô đừng làm gì ở đây, khỏi đó Phật tử là họ tự lực, họ không cần mình, họ giàu có đầy đủ, mình thiểu thổ, mình không cần họ không cần mình. Cô đừng lâm chuyện nữa, đừng mấy gì hiểu lâm chuyện này, họ không cần mình nghe chưa, nhớ như vậy đó. Là sao? Họ đâu cần đâu. Vậy được. Thì tôi hỏi lại sư cô đang làm gì ở đây? Đang giúp người khác phải sao? Phải không? Phải không đi? Trả lời được hiểu chưa? Okay. I said something Vietnamese. I'm not sure I understand what I just said. Let me see. Probably not important. Ông hỏi, tôi nói gì tiếng Anh mà tôi nói là hồi nãy tôi mới nói tiếng Việt xong mà tôi không biết nói tiếng Việt thôi, đều tôi nghĩ mới nói tiếng Việt sao mà không biết nói gì quan trọng không, tôi không nhớ nữa. Ông hỏi nói tiếng Anh cho họ, không hỏi vậy bị hỏi với người ta cái đó quan trọng không? Hỏi mấy cô người Việt Nam nó quan trọng không? You ask them. I'm not gonna help. She asked about, she said, you have still haven't answered one of our questions. How do I create blessings to help others, to obtain help for rebirth? When's my time? When's my turn? And I said, and she said, I said, why do you want to know? I'm asking so that the other people here can, the disciples, they need help and they can use, and then they need help. I said, no, you're wrong. Okay, you folks don't need our help. Okay, you got everything you need. Okay, you're in control of your destiny. We are the one who need help. So she got it all wrong. You understand the subtlety? Never mind. Okay, never mind. No, okay. Anyway, that's because I wanted to correct her attachments. That's all right. Okay. And I said, so you never mind about them because they're perfectly, you folks are perfectly capable of taking care of yourselves. Okay. We should mind our business and look at what we need to do ourselves. So I'm going to answer her question about what it pertains to you as a left home person. So I asked her, what do you think you're doing here? As how to create blessings and help others obtain rebirth. So I said, what are you doing here? What do you think you're doing?
Let me clarify for you. I'd clarify for them. I said, you're help others obtain rebirth. Isn't that blessing enough? Okay, moving on, something lighter, because I'm overheating again. There's so much I can handle, I can take. Okay, you guys overheat too much, I don't like it. Cái gì nóng máy mà tôi không thích cái chuyện này. Mình đi làm chuyện khác nó vui hơn. Okay, any other questions? Nếu cái vị nóng tôi mới nóng, cái vị không nóng sao tôi nóng được? Never mind. They joke too much around. I mean, anyway, anything else we need to do to think? Oh, and let me tell you, the way I asked them, the training program for them is very, very, very arduous. Cái phần mà huấn luyện mấy cái cô trẻ này khó khăn lắm, tại vì tôi bắt họ học nhiều lắm. Cái chương trình huấn luyện khó dễ sợ lắm. Chẳng hạn như là họ là bên Việt Nam là họ là tướng rồi, họ là tiểu vương, ít nhất là họ cái ba cái mụ này là tiểu vương hết rồi. Thành ra cái chương trình mà tôi bắt họ làm là họ chặt mấy cái đó hết, nhảy qua bên kia có là học tiếng Anh, học tiếng Tàu, nhưng không chơi Việt Nam. Học kinh điển bằng tiếng Anh, tiếng Tàu, có nghĩa bắt đầu học tiếng, học chữ, rồi học pháp. Tôi nói vậy thì hy vọng họ xoay lưng bỏ tôi đi, giống như án xoay lưng Phật bỏ đi. Mà ngờ đâu ngồi trên trời hai cục đá vậy ghét. So I said, my training program for them is not easy, because I asked them, because they themselves, all three of them, all these three nuns, are sort of like they have their own fiefdom and small kingdom, and they're used to that. They're used to getting their ways, and I'm asking them the two nuns to learn the Dharma in English and in Chinese. So basically, I'm chopping off their connections, their base. Why did I do that? I did that hoping that they would turn their back on me and leave, and they're still here. Well, for a few more days, at least to the Chanxi. Okay, I joke too much. Any other questions? Có ai thắc mắc gì nữa không? No? Moving on? Going back to the real stuff, the sutra stuff. Yeah. Oh, I still haven't answered your question yet. That part about hearing about it is more. There's another aspect of it that you have to realize. Tôi nói cái trả lời cô này mà chưa giảng rõ cái phần nghe, và cái phần khác nữa. Tại khi có mấy cái rắc rối mà quý vị không biết, because you don't know about these subtleties. For you to hear about these dharmas means you have to hang around the right places. Muốn nghe những cái pháp này phải tới đúng chỗ mới nghe mới được. So how do you know where those are the right places for you to go to listen to these dharmas? Rồi sao biết cái chỗ nào là cái chỗ mình tới nghe được, chỗ nào mình không nên tới nghe? So how do you know where you should go and where you shouldn't go?
Another wimpy solution, yes. Another wimpy solution, yes. No, what I'm getting at is that you're right. What I'm trying to get at and didn't do a good job leading you there is I'm trying to explain to you that you need to be careful the kinds of seeds of blessings that you plant. Cái mà tôi muốn dẫn họ tới là tôi nói họ là phải cẩn thận về cái chuyện mà mình trồng cái loại phước gì. For example, I give you a really stupid example, and I'm going to offend another group. Tôi sắp thọt một cái phía khác này. Okay, cho ví dụ. For example, if you go and plant blessing, let's say with Chinh Hải, chẳng hạn như cái vị tới trồng phước với tuổi Thanh Hải chẳng hạn. Okay, thì chừng nào cái phước nó chín để quý vị có thể nghe được mấy cái phước chánh pháp. I gave an example, a ridiculous example, hoping I won't offend too many of you. That let's say you go and plant your blessing with Chinh Hải, and the question is how soon, how long before you have enough blessings for those seeds to mature, so that you get a chance to listen to the proper Dharma. Because the Pure Land Dharma is buried under the proper Dharma somewhere. That's what Master Shenhua's job is. That's why he's very important. The Dharma is very important for that reason. It's buried under it. Okay. You agree with that, Randy? Yeah. It's this guy somewhere in there. Because what Master Shenhua, he never really elaborated on a lot of these Pure Land Dharmas. So it's buried in his Dharma. I'm talking to you because that's how you got here, to listen to this Pure Land Dharma, because you went through his path. You have to plant blessings with him first before you can get to here. Does it make sense to you? It's very important. That's a subtlety you guys don't realize. That's the ridiculous example. I said, let's say you invest in the Qinghai side, and how long do you think before you get a chance to uncover some real gems in there? That's the analogy. Got that? Make sense to you? That's the part that I have yet to explain to you. Okay, now you're done for today. For hard questions only. Tôi nói cái phần tôi nói hồi nãy tôi giảng mà hơi thiếu cái sự khéo léo, thiếu cái sự sáng suốt á. Tôi nói cái phần thứ nhì tôi giảng chứ cô kia câu hỏi của cô á, là tôi nói là mình phải, quý vị phải cẩn thận là phải có cái cầu, có cái bắt cầu với nhau. Chẳng như quý vị bắt đầu quý vị dồn cái phước quý vị vào làm bậy, hay là vào đầu tư vào chẳng như cái tuổi Thanh Hải chẳng hạn. Có ai đệ tử Thanh Hải không? Bác phải Thanh Hải không? Ồ, vậy được. Có ai Thanh Hải không? Nhà chùa tôi nhỏ mà tôi có 3-4 người tu với nhau, lâu được thấy cái bác tới tôi mừng vậy, tôi sợ sợ cái gì giận nó trở lại. Quý vị chẳng hạn như quý tới trồng bên đầu tư bên Thanh Hải chẳng hạn, thì mấy cái phước quý vị trồng bên phía bà Thanh Hải đó, quý vị bao lâu nó mới chín để quý vị lường nó được, nó chín thành một cái phước để quý vị khám phá được cái phước pháp đại thừa. Chắc không bao giờ. Nó gốc mụ đó là từ bên Việt Nam ra, Phật giáo Việt Nam ra đó mà.
cũng học mấy hòa thượng thượng tọa đó nha, phải không? Cũng lúc trước là cũng là đắp lon rồi, cũng như cũng đẹp như sư cô vậy nè. Đó. Thua tăng thôi, tăng rồi tôi số không nhiều. Như nào như nào gốc nó cũng bên đó nó cũng có lớp vui trong đó. Cái ý tôi là như vậy đó, họ có sẵn, nó có trong đó, nó có một cái cầu đó, nó vẫn đắp được, để chừng nào mình kiếm ra. Ngược lại, do ví dụ ngược lại như cái ông này nè, ông ngồi đây nè, ông đệ tử Tiến Hóa này, thì tôi nói là lý do tôi nói thẳng với ông là tại vì ông tới với cái pháp tịnh độ của mình là tại ông nhờ qua cái cửa ông Tiến Hóa, cái chánh pháp Tiến Hóa có lấp một đống cái tịnh độ trong mà ông không có thì giờ ông giảng kịp. Ông tổ sư ông đem một cái pháp đại thừa qua một cái xứ mới là phải dạy từ đánh vần cho tới ngữ vựng mà. Ha, cái chính tạng mà nó bù loa sao đủ thời giờ mà dạy hết được. Thành ra anh có những cái pháp mà ông không có thời giờ ông giảng. Thì ông lấp nó trong cái chánh pháp của ông. Rồi cái tuổi này đệ tử nó tới nó trồng cái nhân bên chánh pháp đó, thì khi nhân nó chín nó mới có cơ hội nó mấy cái bị giấu ở trong á, nó mới lồi ra. Thành cái ông này cái ví dụ cho quý vị thấy á, quý vị trồng cái chỗ cái vậy tôi nói tiếng Anh cho ông này biết á, cái chuyện cái bên phía bên Vạn Mục Thành quan trọng lắm nha. Cái pháp họ lấp họ chánh pháp, họ có nhiều cái quả báo trọng á, mà họ không thấy, mà ông Chân Hoa ông giấu. Ok, cứ tới đó mà trồng đi, ngày nào đó mấy cái đồ quý đó nó chín, nó trồi ra là quý vị học được ngay. Lâu lâu mà thấy mà thương hại tụi này, mà thấy mà cô quạnh tụi tôi là bốn người tu với nhau, cô quạnh lâu lâu mà tới đi thăm lần là được rồi. So I elaborated. I said, you know, the Master Shen Hua in Vietnamese. Sometimes I forgot whom I speak to. So the Master Shen Hua, when he brought his Dharma over here, Mahayana over here, he had to start from scratch, just like you had to start with these two nuns. He has to start with pinyin and then no, yi, eh. It's that kind of level. Let's face it, right? So it's a lot of work. So what Master Shen Hua did is that because he only has 30 years in his lifetime to work on this, bringing a brand new thing to this country. So what he did is he ended up having to only explain the essentials and bury a lot of these hidden treasures in his Dharma. That's why the DRBA, his Dharma is very important. Even though these Go and these people, they don't understand it, but it's buried. So that when you plant blessings with the DRBA and Master Shen Hua's Dharma, just like you, for example, okay, then all those buried treasures, maybe when the conditions ripen, then all those buried treasures will surface. That's when you get to hear these hidden Pure Land Dharma that he buried. Does it make sense to you? See, you also a Go, so I can see why you can be so stuck up too. Yeah, the Go, the Chin, you Go, you Chin guy, you guys are too stuck up for me. But anyway, so that's the third group I criticized today. Never mind. I forgot where I'm at. Somebody helps me. So, how you doing, Go Ching? Ru Ching? Huh? Happy? 谢谢，好哈，还好哈。Are you gonna stay here the rest of the week? Nó sợ tung xí. Con cháu phải lo.
That's good. That's good. Okay. Anyone wants to talk about something? Ai muốn nói gì nữa không? Giờ sắp hết rồi. Sắp hết giờ rồi. Ngày này nói thắng dấp không, nói tầm bậy tầm bạ không, cả gần 2 tiếng đồng hồ. I can't imagine. I just gap and 2 hours almost gone. Okay. (637) slide 637. Repentance. Về cái sám hối. The Samadhi Sutra, the San Mei Jing, Tam Bụi Kinh. Phật mới nói ngài Ananda là tại sao người đời không đắc được đạo. So why can't worldly people obtain the way? It's because of accumulating thoughts while sitting. Đó là tại vì ngồi đó mà vọng tưởng quá trời. Có ai không vọng tưởng khi ngồi không? Any one of you not false thinking when you're sitting there? Anyone? See, the Buddha is right. Phật biết ngay. A thought comes and goes, and night and day has a lot of thoughts and follow each other unceasingly. Good thoughts create good consequences. Bad ones create bad retributions. And that's the problem. Why is it relevant? I felt necessary to explain it to you because that's what you have to pay attention to. Cái tư tưởng khi mình ngồi cái mình vọng tưởng nhiều lắm, cái vọng tưởng nó loạn sờ ngầu, thì vọng tưởng cái tư tưởng tốt thì nó tạo cái quả tốt, tư tưởng tầm bậy thì nó tạo cái quả tầm bậy, phải chịu khổ. Tại sao hồi trưa mình nói chuyện với nhau, tại sao người ta cứ than tại khổ hoài vậy? Ta nghĩ tầm bậy không? Khổ là đáng chịu. So I related to what people said earlier today over lunch, which some people said, you know, I looking back at my life, you know, they're older people, by the way, and I look at my life has plenty of sufferings. This part here explains why you're suffering, because you have improper thought, you have suffering thought. That's why you're suffering. Simple. At least you don't get it. Nói là đời nhìn lại thấy cuộc đời nó toàn là khổ nhiều hơn là sướng. Bây giờ cái phần này nó rõ ràng, biết tại sao khổ không? Tại nghĩ chuyện khổ không? Làm sao mà không nghĩ khổ bây giờ? Thì sám hối thì bớt nghĩ khổ vậy đó. So how you do away with all these thoughts about suffering? You repent about thoughts of suffering. That's how you eliminate them. You zap them out. Nếu mình mà sám hối những cái nghiệp mà khổ này thì mấy cái chủng tử nó biến mất. Okay? And that's why this is a thing that cultivators don't fail to they tend to overlook. Cái phần sám hối này là cái phần mấy người tu người ta không có chú trọng nữa. Okay. You should generally start out with repentance karmas. Okay, so that you do away with your karmic obstructions. Tại khi mình bước đầu tu là phải chú trọng, muốn tu là phải biết sám hối những cái nghiệp chướng của mình. Tại vì trong quá khứ, let me elaborate for you. Nói cho rõ cho quý vị thấy. Trong quá khứ, khi quý vị không tu, cách đây mà nửa tiếng, mà khi quý vị chưa có định tu, let's say half an hour ago, when you did not commit your mind in cultivation yet, let's say cultivating a Pure Land Dharma, chẳng hạn như cách đây nửa tiếng trước, quý vị chưa quyết tâm là tu cái pháp môn Tịnh Độ Đại Thừa,
thì chuyện gì nó cũng xong suốt hết đó. Okay. So everything is smooth, like silk. But as soon as you say, okay, I want to cultivate this Mahayana Pure Land Dharma door here. Okay. Và một khi mà cái tâm mình nói, cái pháp môn này, cái pháp môn tịnh độ nó hay như vậy, mình tu pháp môn này ngon, các bạn ngon mình tu một cái, chuyện gì xảy ra? Guess what happens? That cell phone rings right away. Một khi mà phát tâm tu một cái là tự nhiên cái máy điện thoại nó rung, nó có người gọi. Okay. Có nghĩa cái nói là gì? Đó là cái nghiệp chướng nó tới, một khi mình muốn tu, nghiệp chướng nó tới ngay lập tức. You will invariably find this as soon you resolve your mind on cultivation. Obstructions have a way of maturing, and you ask Danny about it. He frets about it day and night. Okay. Nhất là cái ông Danny này, ông cứ mỗi lần mở miệng tôi ông cứ than rồi, con muốn tu vậy sao mà sao mà nghiệp chướng nó cứ chín hoài. Xoay cái lưng qua, xoay lưng lại, nó cứ toàn là cái nghiệp chướng không. Okay, it's proportional, Danny, to your resolve to cultivate. The more you resolve to cultivate, the more obstructions will arise. It's not too late yet. Quit while you're still safe. Tôi nói ông biết đó, là cái ông này ông hay lắm, cái tâm ông người muốn tu, mà tôi nói càng ngày cái tâm muốn tu á là càng bị nghiệp chướng, không cách nào tu được. Con mình nó gọi mình, cháu mình nó gọi mình, ổng cào mình, không biết cái chuyện đó. Okay, that's why you have to be patient and repent, and eventually it will go away. Okay, it's the nature of the beast. They will arise. You need to bear with it and keep on repenting, and then they just fall out. We move on. Worrying about it is not going to help. Worrying about it only empowers them. Does it make sense? See, your approach is wrong. And Mahayana have many types of repentance dharmas and like reciting sutras, the Buddha's name, mantras, a stronger mantra here. And if you cultivate with sincerity, you will obtain a response and eradicate your obstructions. Cái phần này phần quan trọng, quý vị chú ý cái này là tại vì bên Đại thừa có nhiều cái pháp môn sám hối khác nhau, chẳng hạn như là vạn Phật sám hoặc là tụng kinh niệm Phật hoặc tụng chú này nọ, thì mình cứ thành tâm mình tu thôi, mình tu từ là mình sẽ được cái cảm ứng và những cái nghiệp chướng nó sẽ bị tiêu diệt. Một khi nghiệp chướng nó tiêu diệt rồi thì bỗng nhiên mọi chuyện nó xong suốt lại, mình bỗng nhiên tu hành được, có cơ hội tu hành. Phải trầy vì trót vải, cái nghiệp chướng nó trầy vì trót vải á. Mình bỏ cuộc á, mình ráng chịu. Mình không bỏ cuộc thì bỗng nhiên ngày đó nó hết một cái, bỗng nhiên cái chuyện nó xong suốt, sau nó hòa hợp với nhau, mình thích thú nhau quá. giống như chị em đã đời kiếp rồi. Còn trước là đấu với nhau chí chóe như là mèo với chó vậy. Thấy không? Thấy phải chi nói trước cách đây 10 tháng là xong rồi, thấy không? Đâu có gì khó khăn đâu. So I was not talking anyone particular. I said to a certain person here on my right that you know it's funny that
that when you want to cultivate, things are very hard, and sometimes the obstruction, you keep on fighting obstructions for 10 months or maybe a year, even longer, and you fight tooth and nail, and all of a sudden one day they just vanish, disappear, no rhyme or reason. Okay, so if you quit, then you will never get there. Okay. And when when these things, karmic obstructions are eradicated, then suddenly it's easy street. Okay, you meet with the Dharma, you meet with a good knowing advisor, you listen to the proper Dharma, and then ultimately you can devote full time to cultivation. That's what the meaning of living a home life. It's not for everyone. I'm saying that's what it means. You don't have to lead the home life to devote full time to full-time cultivation. Okay? We're not stuck with format, with forms, with marks. Nói cho quý vị thấy là sao? Thấy rằng là một khi mà mình sám hối, mình đủ bỏ sức mà tu cái pháp sám hối rồi, thì bỗng nhiên mấy cái nghiệp chướng mình tưởng đâu là nó vô vọng, nó không cách nào mình hết sức mình đuổi rồi. Bỗng nhiên mình muốn bỏ cuộc, mà vì không bỏ cuộc, bỗng nhiên một ngày đó giống như mặt trời bỗng nhiên nó mọc ra lại, nó sáng lại, mấy cái bão tố nó biến mất. Okay, time is up, I guess. Xin lỗi bác, ngày nay có làm gì bác phật lòng không? Bác có họ hàng gì bên Thanh Hải không? Để tôi hỏi cho kỹ. Người này Thanh Hải này, có ai bên hòa thượng thượng tọa gì trong dòng không? Okay. Anyway, time is almost up anyway. So I don't need the rest of it. I don't think. I hope it. Okay. So anyway, at the end of my slide, I did one slide today. So to tell you, I did. Ngài đã giảng được thêm một cái tấm này. Okay. So cái bỗng nhiên nó biến mất hết. Cái bỗng nhiên nó không còn trở ngại nữa. Bỗng nhiên cái gì nó cũng thông suốt hết. Mình gặp được pháp, mình gặp được thiện tri thức, sau mình nghe được cái pháp để cho mình cần tu đó. Cái nghe pháp, listening to the Dharma is meaning you have the chance to listen to the Dharma that's ideal for you. Okay? Mình nghe được pháp những cái pháp mà nó thích hợp cho mình đó, bỗng nhiên mình nghe được cái pháp nữa. Okay? Xong có câu khác là mình xuất gia. And xuất gia này có nghĩa là mình có thể tu, mình có tu chuyên tâm mà tu, chứ không phải cần xuất gia. Xuất gia chỉ là một cách tu mà 100% thôi, còn nhiều phương tiện khác, nhiều cách khác. Okay. Questions? Any questions, comments? Say something, ask something, because I only have 5 minutes left. Hỏi dùm đi mà. Yes, any question? If not, we stop. Well, Wu Yi, what happened to your questions? Not now. Be impatient for a change. Yes. Sure. Yes, wait. Okay. We all see things start to open up, things start to change. So do we just like having the right motivation and continue doing it, sincerely continue to do it, the things
will eventually open up and things will eventually change. Yes. So the environment will change. Yes. Our mind will change. Yes. The storm will blow over too. The storm will blow over too. Okay. The storm. Yes. It's because you don't have enough patience. That's why you quit while still before it stops. So once we change, our mind changes, the environment, the people, everything changes accordingly. Yes. So That's what somebody said today at lunch. Somebody today gave an example in Vietnamese and they went on and on for half an hour. Câu hỏi là nếu mình tu mà mình cứ tiếp tục sám hối từ nó sẽ đổi, bụng như nó đổi, phải không? Nó nha. Tại vì tôi nói cho hiểu rằng là cái lý do là cái cơn bão tố ngày nào nó cũng ngừng. Cái lý do là tại vì mình không biết là nó sẽ ngừng, thành mình bỏ cuộc trước khi mà nó ngừng thôi. Cho nó ngừng thì chuyện nó trở lại như thường, chuyện nó xong suốt. Okay. Rồi tôi nhắc như cái chuyện bữa trưa này, có cái người kể chuyện bữa trưa đó, cái chuyện họ kể chuyện hay lắm nha. Today at lunch, many good stories. Cái phần mà họ nói mà tôi muốn chấp miệng vô, không dám nói, tại vì họ nói hay quá, thành mình nói sợ mình nói bậy rồi họ chê cười mình. Cái phần họ nói có người nói là cuộc đời cái bà đó là bỗng nhiên bà tin về cái thiện, tin làm thiện, tin làm tốt. Thành cuộc đời không có cái gì ác nó xảy ra hết đó. Cái đó nó đúng dễ sợ luôn, cái vị không biết. Some lady today said that she became vegetarian at the age of 7 or 8. She enjoyed studying Buddhism, going to the temple. When she got married, she continued going, sent her children to take refuge, Triple Jewel and all those stuff. And she says her entire life, she tried to cultivate as much as she could. And her form of cultivation is what? She believes in doing good. Okay? And she says that her entire life, somehow no calamities or disasters ever struck her family. Like they can get into a very serious accident where both cars are totaled, and yet her son will escape unscratched. Okay, so there's a reason behind that. Is that your frame of mind causes calamities. Okay, and that Dharma she spoke is so true. And people, she didn't put into those terms. So that's what she said. My personal experience has been. That's how I observe it. My entire life, I do good. I don't do evil. And all of a sudden, it's amazingly, so far, no disasters, nothing bad, really seriously bad ever happened to me, to my family. Cái pháp của bà nói hồi trưa, bà nói hay lắm nha. Cái vị không có thích cái đó. Tôi nghe tôi thích quá trời, tôi ngồi tôi rúng đùi. Bữa này ngồi nghe pháp đã dễ sợ. Lâu thầy được nghe pháp thầy mừng dễ sợ. And you don't realize how glad I was when I listened to this. I was shaking my legs and I said, wow, this is good Dharma. Every now and then I listen to good Dharma and you enjoy it. I do enjoy listening to Dharma too. Là cái bà nói đúng lắm. Bà nói là cuộc đời bà là bà nhớ, bà nói sao, bà là đi tu, mà không bà ăn chay lúc mà 6 tuổi đến 7 tuổi. Xong rồi bà thích vào chùa, rồi bà thích tu, thích học Phật pháp như vậy. Rồi xong cưới chồng, lập gia đình, rồi cũng tiếp tục đi ăn chay, rồi cũng tiếp tục vào chùa, rồi cũng tiếp tục làm thiện. Suốt đời bà nói sao, nói là bà không làm gì ác hết đó, bà làm chuyện tốt không. Thì cuộc đời bà là sao? Là không có gì ác nó xảy ra hết, không có gì đại họa nó xảy ra hết. Pháp nó đúng à. Tôi nói tiếng Anh cho họ biết á. Cái đại họa tới là tại vì cái tâm quý vị tâm bậy, đại họa nó mới tới được.
Okay. Chẳng hạn như cách đây một tuần trước có người nói với tôi là ngồi thiền mà hai chân nó đau, dễ sợ. Tôi cười, tôi nói hạ đồ của nó đau. Tôi cười, tôi nói tại ngã mạn quá, ngạo mạn quá, ngồi nó đau sao được. Nói xong cái ngồi nó hết đau. Tụ cả đời cũng thấy đó nha. Dễ sợ. Mình không thấy được cái đó. Hiểu không? Nó đau cái chiều thôi, mình chửi rủa thôi, chứ không thấy được. Nói là xui mình bị phá, đâu hiểu đâu. Anyway, so I said it's something it's not beyond you. Whatever you need to look at yourself. Why these things happen to you? They're undesirable because you did something wrong. Okay, it's not easy. It's not pleasant, but usually you can find an answer to the problems when you look closely enough. Okay, without getting emotional. Right, Tex? Right. There you go. See? Okay, can we stop here today? Ngừng ở đây được không? Mình hồi hướng vãng sanh. Cái này giúp người ta vãng sanh nha, cái tăng pháp du vãng sanh. So we stop here today and make a transference. Hopefully we help we plant blessings for obtaining help in the future for our own rebirth. All right? Okay, thank you.